Em thật là xinh đẹp, giống như là Hằng Nga trên cung trăng vậy. Anh đã gặp Hằng Nga rồi à? Đâu phải chỉ gặp thôi. Anh và Hằng Nga. Anh và Hằng Nga còn làm gì nữa chứ? Không có gì, không có gì cả. Nếu anh không nói thì em không đi với anh đâu. Em đừng bỏ đi mà. Đó là chuyện bậy bạ từ ngày xưa mà. Vậy thì anh hãy nói đi. Chuyện dài lắm. Ngày xưa anh là thiên bồng nguyên soái ở trên trời.